Chào mừng tất cả các bạn đã quay trở lại với đất nước Cuba. Và trong hành trình hôm nay chúng ta sẽ đi khám phá những món ăn đặc trưng nhất của quốc gia này. Văn hóa ẩm thực đường phố có một cái gì đó khá giống với Việt Nam chúng ta. Đây là một cửa hàng bán cà phê vào buổi sáng. Họ bán ngay trên hiên cửa nhà mình. Và đây là một đồ uống rất thịnh hành của người dân Cuba. Những cái quán kiểu này có ở rất nhiều nơi. Hola. Salud. Tuy nhiên có phần khác với Việt Nam là quán cà phê này không phải là nơi ngồi để tụ tập, mà là họ chỉ đi ngang qua mua một cốc cà phê uống rồi lại đi ngay. Rất giống cà phê Việt Nam, tuy nhiên họ cho rất nhiều đường, rất là ngọt. Bên trong này là nhà ở và cũng là nơi sản xuất đồ uống cà phê cho khách. Một nơi rất là đơn giản, không có gì là khang trang cả. Để kiếm thêm thu nhập và trang trải các chi phí trong cuộc sống hàng ngày, thì nhiều người dân Cuba đã tự mở ra những quán ăn đường phố ngay tại trước cửa nhà mình. Những quán ăn này có rất nhiều thủ đô Havana, ví dụ như cái chú này, chú bán một cái loại thức ăn rất phổ biến ở Cuba, tên là croquette. Đây là một loại thức ăn làm từ bột, bên trong nhân có thể là có phô mát, có thịt hoặc một số loại rau khác. Bên cạnh đó còn có bánh mì kẹp thịt rất giống ở Việt Nam. Và bây giờ mình sẽ vào thử xem là mùi vị của cái croquette này ăn như thế nào. Rất là ngon. Ngon hơn so với mình nghĩ. Hôm nay mở hàng cho bác này hình như được vía tốt hay sao, mà từ lúc vào mua xong là những người khác nườm nượp vào mua, rất đông khách. Còn cái sạp hàng của cô bạn này là bán một loại bánh ngọt và được trộn với lạc đã được giã nhỏ, giã nhuyễn. Comida cubana? Sí. Đây là loại thức ăn của Cuba. Cũng giống nhiều người khác thì cô bạn này cũng bán ngay tại trước cái cửa nhà mình. Một sạp hàng rất là nhỏ. Đoán đường phố của Cuba như thế này đấy. Vậy và mình sẽ thử xem cái bánh ngọt này như thế nào. Rất ngon. Ngon và thơm mùi lạc. Và cũng không quá ngọt. Giá chỉ có 40 peso. Nói chung ẩm thực đường phố ở Cuba cũng khá đơn giản. Tuy nhiên ẩm thực là một phần. Cái phần quan trọng hơn là các bạn có thể tương tác cùng những người dân bản địa, ngồi bên những đường phố và ngắm cái cuộc sống, cái dòng cuộc sống chảy ở thủ đô Havana. Wow. 50 pesos cubano. 50 pesos cubano. Đây là một loại bánh và bên trong có nhân bằng mứt ổi. Còn bên trong này là một loại bánh cũng là bánh ngọt.
rất là rắn, ấn tượng ban đầu rất là rắn. Xốp, giống một cái loại bánh quy của Việt Nam thôi. Và không ăn không biết nỗi nào. Lần đầu tiên là ăn mứt ổi. Hôm nay có vía đỏ mà đi ăn ở đâu, quán đó cũng đông khách. Thức ăn đường phố ở Cuba thì có vẻ như khá là đơn điệu, tại vì nó ít mang cái tính chất về văn hóa ẩm thực hơn là để mục đích là dành cho người nghèo. Ở đây chỉ có một vài cái bánh kẹo rất là đơn giản, bánh quy mà nếu cho trẻ em ở Việt Nam bây giờ có khi là bọn nó không thèm ăn. Ngoài ra còn có kẹo lạc, rất là nhiều ruồi, và một số các loại kẹo khác được cả bánh mì nữa. Những cái loại kẹo này màu xanh xanh đỏ đỏ này chắc là có Việt Nam, chắc là không còn ở Việt Nam nữa rồi. Bởi vì đây là những cái sản phẩm có lẽ là rẻ nhất dành cho trẻ em và thậm chí là cho cả những người mà ít tiền, người nghèo ít tiền. Jugo. Frío. Đây là quả mãng cầu, nước mãng cầu. Frío. Bất kỳ đâu trên thế giới thì kem là một loại thức ăn cũng rất được ưa chuộng, và ở Cuba cũng không là một ngoại lệ. Tuy nhiên đấy có một điều khác biệt là kem ở đây được làm bằng một máy móc vẫn còn khá là cũ kỹ, và ở quán này chỉ có một loại kem duy nhất là kem sữa màu trắng như thế này. Giá là 40 peso, cũng rất là rẻ chứ không đắt. Tuy nhiên không phải ai cũng có thể có đủ tiền để mua kem này. Ví dụ ở đây mình đang ăn và có một cô ra cô xin, và đương nhiên là mình không thể từ chối được. Gelato? Gelato? No, queremos un libro de tu. Ok. Un libro allí. Pizarra? Người Cuba thực sự là thích rất ăn kem. Ở Cuba có hẳn văn hóa kem. Cái nơi mà chúng ta sẽ đến thăm là một cái xí nghiệp sản xuất kem được xây dựng bởi cựu chủ tịch Fidel Castro của Cuba vào năm 1966. Và đương nhiên cửa hàng kem ấy rất là đông, và muốn vào thì phải xếp hàng, có khi hàng rất là dài. Sau đó thì sẽ có một cô nhân viên ra hướng dẫn khách vào và dắt từng người vào một. Cái xí nghiệp kem có truyền thống rất là lâu đời này, ban đầu trông không hề giống một quán kem chút nào cả, mà trông giống một cái rạp xiếc thì đúng hơn. Các bạn thấy là người dân Cuba vào ăn kem rất là đông. Ở đây hầu như không còn một chỗ trống nào cả. Ở sau lưng mình là cái quầy đặt đồ. Tuy nhiên khi vào đây thì bạn sẽ được sắp xếp chỗ vào một cái bàn. Và bây giờ chỉ có chờ thì không biết điều gì sẽ xảy ra, không biết được mua cái loại kem nào và giá là bao nhiêu. Kem ở đây nhiều người cũng gọi là kem Fidel Castro, và phải đợi khá lâu thì có phục vụ mới tới để lấy đồ. Blanc? Dos. Vậy này do tình hình kinh tế khá là phức tạp và khó khăn của Cuba, do vậy mà nhiều hương vị ở cái xí nghiệp kem này không có, và hiện tại họ chỉ có một cái hương vị duy nhất là hương vị sữa màu trắng thôi. Kem này ăn rất là ngon, thơm, bùi, ngậy, và đặc biệt là không quá ngọt. Và do vậy mình đã đặt thêm 3 miếng nữa để ăn.
Ở Cuba có một món tên khá là lạ đời và cũng là cái món nổi tiếng nhất ở đây. Món này dịch ra tiếng Việt có nghĩa là áo rách. Tại sao nó lại có tên như vậy? Chúng ta sẽ tìm hiểu sau. Và bây giờ mình đã tìm được một cái quán ăn bán đặc sản Cuba và bây giờ vào để thử cái món này. Trang trí của cái nhà này khá là đẹp. Có cờ Cuba, có âm nhạc Cuba ở đấy nữa. Nhà hàng thì cũng khá là nhỏ, tuy nhiên bên trong sạch sẽ. Và đây là dung nhan của món tên là món quần áo cũ. Món này thực ra là thịt bò được cắt thành những thớ nhỏ. Khi được nấu chín, nấu nhừ nó sẽ tan nát ra giống những sợi vải. Do vậy mà món này được gọi là món quần áo cũ. Món này sẽ ăn cùng cơm nấu đỗ và đỗ đen, sắn và đương nhiên là một cái đồ không thể thiếu ở Cuba, đó là cocktail mojito. Và món này cũng liên quan đến một cái truyền thuyết rất là thú vị ở Cuba, đó là ngày xưa có một đàn ông nghèo. Tại vì nghèo quá nên là ông ta không có tiền mua thức ăn nên là ông ta đã dùng quần áo cũ để nấu ra thành từng những sợi, cắt những sợi nhỏ quần áo cũ ra mà nấu và cầu Chúa là biến cái món quần áo cũ đó thành một món thịt thật ngon và điều ước đó thành hiện thật. Do vậy mà gia đình ông ta hôm đó đã có một bữa ăn rất là ngon và chính từ đó là có cái tên quần áo cũ xuất hiện và người ta đặt cho cái món ăn này. Bây giờ mình sẽ ăn thử xem. Rất là ngon. Các bạn tưởng tượng như cái món thịt bò khô như mình khi xé nhỏ ra đây, ở đây thì họ nấu rất là nhuyễn nhưng mà không quá là nhuyễn. Gia vị rất là hài hòa hợp. Ăn với cơm trộn đỗ đen. Họ cho chút muối vào đây, đậm đà ngon. Và sắn cũng là một cái loại nông sản rất là phổ biến ở Cuba và rất là rộng rãi. Sắn nguội, không phải nóng. Họ luộc nên sau đó thì xào qua với một lớp mỡ có trộn hành rất là đậm đặc, rất là ngon. Để cho các bạn xem cận cảnh cái món thịt bò. Thịt bò thì là quần áo cũ hoặc là quần áo tả tơi. Cái món ăn này giá 1.600 peso là có nghĩa là khoảng tầm bằng một nửa số tiền lương của một người lao động Cuba bình thường kiếm được hàng tháng. Do vậy mà việc ăn uống ở nhà hàng, mặc dù cái nhà hàng mình ăn này cũng không phải nhà hàng quá sang trọng, là một việc mà chỉ có khách du lịch mới có thể làm được. Không phải người Cuba nào cũng có đủ tiền để vào những quán ăn như thế này. Do vậy mình cảm thấy rất là may mắn và cũng có phần ái ngại một chút. Trong khi bên ngoài kia thì còn có rất nhiều người dân thường vẫn phải bới rác để tìm đồ ăn thì mình ở trong một quán này thưởng thức cho mình một cái đồ ăn cũng khá là đắt so với người dân Cuba. Và như các bạn biết thì là Cuba này đang trải qua một cái giai đoạn rất là khó khăn về mặt kinh tế. Bên ngoài kia người dân không đủ đồ ăn, không đủ thức ăn. Họ sống trong điều kiện rất là nghèo khổ, thiếu thốn. Tuy nhiên với tư cách mà khách du lịch, mà đúng hơn là với tư cách là một người nước ngoài tới đây, thì mình bao giờ cũng có một cái đặc quyền là được ăn uống đầy đủ trong các nhà hàng, trong các quán xá. Tại vì những cái cơ sở đó họ bao giờ cũng chuẩn bị sẵn đồ ăn, đồ uống đầy đủ cho khách du lịch. Đây phải nói là một cái đặc quyền rất là lớn, tại vì bên ngoài kia người dân bản địa họ cũng không hề có cái đặc quyền như này. Và chắc các bạn cũng biết là do cấm vận, thế nên là các cái chuỗi hàng ăn nhanh của Mỹ, ví dụ như McDonald's hay KFC là không có mặt ở Cuba. Tuy nhiên cũng giống nhiều người dân của các quốc gia khác thì người dân Cuba cũng rất thích ăn các loại bánh burger. Và bây giờ chúng ta đang vào thăm một trong những cửa hàng có thể nói là cửa hàng ăn nhanh ở Cuba để xem họ bán gì trong này và để thưởng thức món ăn bên trong này xem nó hương vị nó ra sao. Trong cửa hàng này nói chung thì là các cái đồ ăn khá là ít, không có nhiều chủng loại lắm. Chỉ có bánh mì kẹp, dăm bông, rồi một cái loại burger họ làm bằng cái hạt ngũ cốc hay hạt kê gì đó. Lát chúng ta sẽ thử xem mùi vị nó ra sao. Và ở đây có cả bỏng ngô nữa. Cái quầy này là cái quầy mà bán đồ ăn. Đồ ăn ở đây rất là rẻ so với ở các cái cửa hàng khác. Việt Nam. Việt Nam. Việt Nam. Việt Nam es amigo de Cuba. Y cuando la época de Vietnam, ¿no te acuerdas? De la época de la época.
Trên cái thực đơn kia có 6 món và cô bán hàng bây giờ cô xóa thêm một món nữa, khả năng là món này hết rồi không bán nữa, do vậy mà cô phải xóa đi. Trong món ăn kia có vẻ cũng không bắt mắt lắm, tại vì nó chỉ là trông như chỉ là cơm và rau trộn vào với nhau thôi. Đây là toàn bộ cái món ăn này. Có cơm, vẻ như là cơm rang qua một chút. Rồi cho một xúc xích. Họ cho cái xúc xích mà đã băm nhỏ ra vào. Rồi trộn một chút rau nữa, rất đơn giản, không có gì hết. Giá của đĩa này chỉ có 100 peso. Để mình gọi thêm một cái bánh này nữa để ăn thử xem là nó như nào. Tại vì ở đây thấy người Cuba rất là nhiều. Santiago. Vì là không có mùi vị gì đặc sắc cả, thì là cơm nấu lên xong rồi trộn với rau và có một vài miếng xúc xích trông rất là đáng thương ở đây nữa thôi, nhưng mà không đặc sắc lắm. Và đây là một loại bánh làm bằng ngũ cốc, bột mà ngũ cốc. Ăn có mùi chua chua, mùi thum thủm. Tuy nhiên đây là món ăn rất là thịnh hành của người dân Cuba, các bạn thấy đi. Đây cái quầy này khá là đông. Và ai cũng ăn sạch bóng hết, không ai để lại chút nào hết được. Cuba hàng năm sản xuất rất là nhiều mía, nhưng mà ở đây không phải chỗ nào cũng có các cửa hàng bán nước mía, rất là hiếm gặp. Đến Cuba chắc chắn phải thử một cốc nước mía xem Cuba còn ngọt lịm đường hay không. Đây cái quán nước mía này, cái chú ấy vẫn còn xay nước mía bằng cái máy, bằng tay, xay bằng tay. Trông có vẻ như là rất là vất vả mới làm ra được một cốc nước mía. Giá một cốc nước mía cũng chỉ là 30 peso thôi. Cuba quả là thức rất là ngọt. Và có lẽ đồ uống nổi tiếng nhất của Cuba chắc hẳn phải là Mojito. Đây là một trong những cái quán nổi tiếng nhất ở thủ đô La Habana bán cái loại thức uống này. Tại vì cái đồ uống Mojito ở cái quán này có một cái sự đặc biệt nhất định mà chúng ta sẽ vào khám phá ngay bây giờ. Và khi vào đây thì các bạn sẽ được chào đón bởi những vũ điệu nhảy, vũ điệu salsa rất là vui tươi của Cuba. Mojito là một loại thức uống được làm từ đường nâu, rượu rum và cho thêm cái lá bạc hà vào để tạo hương vị đặc biệt cho cái thức uống này. Mojito là cái thức uống có xuất xứ từ Cuba và là một trong những thức uống phổ biến và cũng được yêu thích nhất thế giới. Thật là thiếu sót khi bạn đến Cuba mà không thử cái thức uống có thể nói là đặc trưng nhất ở Cuba. Và điều đặc biệt ở cái thức uống Mojito ở quán này là cái sự pha chế. Mojito ở đây sẽ được pha chế bằng 7 loại rum khác nhau của Cuba. Thông thường ấy chỉ cần cho một loại rum vào thôi, nhưng mà ở đây người ta làm bằng 7 loại thì nó sẽ tạo ra một hương vị rất là khác biệt,
có thể nói là đặc trưng cho cái quán này ở đây. Và các bạn thấy cái cốc đựng cái mojito này cũng rất đặc biệt, làm bằng ống tre. Đây là để thưởng thức được một cách trọn vẹn những cái gì Cuba nhất, thì bên cạnh cái cốc mojito này thì không thể thiếu được một điếu xì gà Cuba. Và như bạn biết thì xì gà Cuba đích thực là loại xì gà nổi tiếng và tốt nhất thế giới. Và cái cách bài trí của cái quán này cũng mang đậm tính chất Cuba và đưa chúng ta trở về cái thời cách mạng cùng với những Fidel Castro rồi Che Guevara. Có một cái gì đó rất là hoài cổ. Và bây giờ đến lúc để lại một chút dấu ấn của mình ở cái quán này ở thủ đô La Habana. Được thả mình vào một cái không khí mang đậm tính chất cách mạng hoài cổ và được thưởng thức hai thứ có thể nói là linh hồn của Cuba, đó là mojito và xì gà. Được thưởng thức những vũ điệu salsa và những bài hát Cuba rất nổi tiếng là một trong những điều mà lại người trên thích thú nhất trong chuyến đi của mình tới đất nước Cuba.